Tiếp tục liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu, có ý kiến cho rằng phương Tây lo ngại thời gian đứng về phía Nga nên khẩn cấp đưa vũ khí hạng nặng tới Ukraine. Tại Đức, người dân thủ đô Berlin biểu tình phản đối đưa vũ khí hạng nặng tới Ukraine. Về tranh cãi liên quan đến mở rộng NATO, Thổ Nhĩ Kỳ cho biết họ có thể chấp nhận trường hợp của Phần Lan nhưng nói không với Thụy Điển. Ở bên kia đại dương, một nghị sĩ Mỹ nói nguy cơ xung đột ở eo biển Đài Loan hoặc xung đột với Trung Quốc đang gia tăng. Những thông tin nổi cộm khác trên toàn cầu. Quan chức Quốc hội nói quân đội Mỹ chưa sẵn sàng những tình huống lớn. Nghị sĩ Cruz nói FBI nên khám xét nhà con trai Tổng thống Biden. Cựu Phó Tổng thống Mike Pence nói chịu trách nhiệm vụ phát hiện tài liệu mật. Nghị sĩ Omar nói đảng Cộng hòa không muốn người Hồi giáo trong Quốc hội. Chính phủ Pháp bảo vệ quyết định tăng tuổi nghỉ hưu. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Ngọc Anh xin chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tạp chí Wall Street Journal dẫn lời một số quan chức phương Tây mới đây cho biết Mỹ và châu Âu đang đẩy mạnh viện trợ vũ khí cho Ukraine, một phần do lo ngại thời gian đang đứng về phía Nga. Hiện nay, Nga đang thực hiện một cuộc chiến tranh tiêu hao vì có khả năng liên tục đưa người và vũ khí ra tiền tuyến. Dẫu vũ khí của họ không quá hiện đại, nhưng về lâu dài sẽ làm Ukraine kiệt quệ và các nhà tài trợ mệt mỏi. Trước đây, phương Tây dự đoán Nga sẽ sớm cạn kiệt khí tài, nhất là những hệ thống như tên lửa. Tuy nhiên, ngành công nghiệp quốc phòng Nga đã cho thấy sự linh động, nhiều nguyên vật liệu họ tìm được ngoài chợ đen. Bên cạnh đó, với nguồn tài nguyên khoáng sản khổng lồ như kim loại, đá quý hay đất hiếm, Nga có thể liên tục sản xuất vũ khí và đạn dược thông thường để bổ sung ra ngoài mặt trận. Đó là lý do nếu phương Tây không viện trợ mạnh hoặc giảm viện trợ cho Ukraine về lâu dài, thời gian đang đứng về phía Nga. Những ngày cuối tháng Giêng này, hàng trăm người dân thủ đô Berlin đã xuống đường phản đối viện trợ vũ khí cho Ukraine. Cuộc tiến hành diễn ra trong bối cảnh chính phủ Đức vừa quyết định gửi xe tăng chủ lực Leopard tới Ukraine, cũng như không phản đối các quốc gia sở hữu Leopard làm điều tương tự. Ước tính đến nay, đã có trên dưới 10 nước cam kết viện trợ gần 4 xe tăng hiện đại cho Ukraine. Người biểu tình đã giơ cao các biểu ngữ như đối thoại thay vì đối đầu, hay vũ khí bơm vào chỉ gây thêm nguy hiểm. Ngoài ra, họ cũng hát vang những ca khúc về hòa bình và phản đối xung đột. Một người đàn ông trung niên nói, bơm vũ khí không có lợi cho hòa bình, chỉ là đổ dầu vào lửa. Chúng tôi kêu gọi các bên đối thoại, nước Đức và châu Âu có thể trợ giúp để tiến trình đối thoại diễn ra suôn sẻ hơn. Một người khác cho rằng, cuộc chiến đang gây bất lợi cho tất cả, đặc biệt ở nước Đức. Đây là lúc rất cần một tiến trình đàm phán để đạt được thỏa thuận ngừng bắn. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan hôm Chủ nhật 29 tháng 1 nói rằng họ có thể chấp nhận Phần Lan gia nhập NATO, nhưng nói không với quốc gia Bắc Âu Thụy Điển. Bình luận của ông Erdogan đưa ra trong một cuộc họp truyền hình sau khi Ankara đình chỉ các cuộc đàm phán gia nhập NATO với hai nước. Quyết định của Thổ Nhĩ Kỳ có nguy cơ làm tiêu tan hy vọng của NATO về việc mở rộng khối thành 32 quốc gia. Tại hội nghị thượng đỉnh được lên kế hoạch vào tháng 7 tới ở thủ đô Vilnius của Litva, Phần Lan và Thụy Điển đã từ bỏ hàng thập kỷ không liên kết quân sự và nộp đơn xin gia nhập Liên minh quốc phòng do Mỹ đứng đầu để đối phó với cuộc tấn công vào Ukraine của Nga. Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary là những thành viên duy nhất chưa phê chuẩn hai hồ sơ tại Quốc hội. Cơ quan lập pháp Hungary dự kiến sẽ phê duyệt cả hai hồ sơ vào tháng 2 tới. Bất bình chính của ông Erdogan là việc Thụy Điển từ chối dẫn độ hàng chục nghi phạm mà Ankara tố cáo có liên hệ với các chiến binh người Cút đã âm mưu đảo chính thất bại năm 2016. Ông nói, nếu cần, chúng tôi có thể đưa ra phản ứng khác liên quan đến Phần Lan. Thụy Điển sẽ bị sốc khi chúng tôi đưa ra phản ứng đối với trường hợp của Phần Lan. Nếu bạn thực sự muốn gia nhập NATO, bạn phải trả lại những kẻ khủng bố cho chúng tôi. Thụy Điển có cộng đồng người Cút lớn đang sinh sống. Cả hai nước đã cố gắng làm dịu sự phản đối của ông Erdogan thông qua nhiều tháng đàm phán tế nhị. Thụy Điển đã thông qua một số sửa đổi hiến pháp, cho phép nước này ban hành luật chống khủng bố cứng rắn hơn theo yêu cầu của Ankara. Cả hai quốc gia đã dỡ bỏ lệnh cấm bán thiết bị quân sự cho Thổ Nhĩ Kỳ
mà họ áp đặt sau cuộc tấn công quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ vào Syria năm 2019. Nhưng Ankara đã phản ứng giận dữ trước quyết định của cảnh sát Thụy Điển cho phép một cuộc biểu tình mà tại đó một phần tử cực hữu đã đốt bản sao của Kinh Koran bên ngoài Đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ ở thủ đô Stockholm hồi đầu tháng này. Ankara cũng tức giận trước quyết định của một công tố viên Thụy Điển không buộc tội một nhóm ủng hộ người Cút đã treo một hình nộm ông Erdogan bên ngoài tòa án thành phố Stockholm. Các quan chức Thụy Điển đã thẳng thừng lên án cuộc biểu tình nhưng bảo vệ việc đất nước của họ chấp nhận rộng rãi quyền tự do ngôn luận. Sự đối đầu giữa Ankara và Stockholm đã khiến các quan chức Phần Lan lần đầu tiên gợi ý vào tuần trước rằng họ có thể tìm kiếm tư cách thành viên NATO mà không có Thụy Điển. Hai quốc gia đã tìm cách gia nhập khối NATO với nhau ngay từ đầu. Hai nghị sĩ Michael McCaul, đại diện cho bang Texas, hôm Chủ nhật 29 tháng 1 cho biết nguy cơ xung đột ở eo biển Đài Loan đang gia tăng và hiện tại là rất cao. Ông nói với các phóng viên, chúng ta phải chuẩn bị cho điều này và tôi nghĩ điều đó có thể xảy ra chừng nào ông Biden còn đương nhiệm, thể hiện sự yếu kém như ông ấy đã làm với Afghanistan, hay không ngăn được ngàn tấn công Ukraine. Khả năng rất cao là chúng ta có thể thấy xung đột ở eo biển Đài Loan và Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Một vị tướng Hoa Kỳ mới đây cũng cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng ông tin rằng đất nước sẽ xảy ra xung đột với Trung Quốc trước năm 2025, nói cuộc bầu cử lãnh đạo ở Đài Loan và Hoa Kỳ năm 2024 có thể mang lại cho Trung Quốc một cơ hội. Nghị sĩ McCaul nói tiếp, tôi hy vọng anh ấy nói sai, tuy nhiên tôi nghĩ anh ấy có khả năng cao là nói đúng, thật không may. Bên cạnh đó, ông McCaul cũng cho biết ông rất lo ngại về việc Mỹ sẽ cạn kiệt tên lửa chính xác và công nghệ tiên tiến trong vòng chưa đầy một tuần nếu Mỹ xung đột với Trung Quốc. Lặp lại một nghiên cứu được công bố bởi một tổ chức tư vấn hồi đầu tháng này cho thấy Mỹ có khả năng cạn kiệt một số loại vũ khí, bao gồm cả những loại dẫn đường chính xác tầm xa, trong chưa đầy một tuần nếu chiến tranh với Trung Quốc. Nghiên cứu cho rằng Hoa Kỳ không chuẩn bị đầy đủ cho một cuộc chiến với Trung Quốc. Cam kết của Hoa Kỳ gửi thêm hệ thống phòng thủ tới Ukraine đã phơi bày những thiếu sót của ngành công nghiệp quốc phòng. Ông McCaul nói thêm, ngành công nghiệp quốc phòng của chúng ta đã lộ khuyết điểm. Tôi đã ký kết các giao dịch bán vũ khí quân sự ra nước ngoài vào 3 năm trước. Hiện nay, nhiều loại trong kho vẫn chưa được lấp đầy. Ủng hộ Ukraine lại khiến nó vơi thêm. Vì vậy, chúng ta cần sự ngăn chặn điều đó. Nếu chúng ta không có vũ khí thì cũng không có gì quan trọng để răn đe. Hạ nghị sĩ Adam Smith, đại diện cho bang Washington, đảng viên Đảng Dân Chủ hàng đầu trong Ủy ban Quân vụ Hạ viện mới đây cho biết, sự sẵn sàng của quân đội Hoa Kỳ đang là một vấn đề lớn khi căng thẳng toàn cầu gia tăng và chiến tranh ở Ukraine tiếp diễn. Ông nói với các phóng viên, đây là một vấn đề rất lớn và chúng tôi không có cơ sở công nghiệp đủ mạnh, đủ linh động. Chúng tôi không có khả năng phát triển cơ sở công nghiệp quốc phòng đáp ứng liên tục nguồn lực ra chiến trường nếu có xung đột lớn trong thời điểm hiện nay. Các chuyên gia lo ngại rằng sự ủng hộ của Hoa Kỳ đối với cuộc chiến ở Ukraine chống lại Nga có thể cản trở sự sẵn sàng của quân đội nếu một cuộc xung đột khác nổ ra với Trung Quốc trong tương lai gần. Ông Smith cảnh báo rằng nếu không có nhu cầu, các nhà sản xuất không muốn thực hiện đầu tư lớn vào việc tăng sản lượng và những người đóng thuế ở Mỹ không muốn chi nhiều tiền cho vũ khí hiện tại không cần. Ông Smith cho biết, ông và Chủ tịch Ủy ban Quân vụ là hạ nghị sĩ Mike Rogers đã chia sẻ các ưu tiên để nâng cao năng lực sản xuất vũ khí của đất nước khi xung đột diễn ra trên toàn cầu. Ông Smith nói thêm, chúng ta cần tăng khả năng sẵn sàng khi bất ổn lớn xảy ra. Điều đó có nghĩa là chúng ta rất cần tăng cường cơ sở sản xuất các hệ thống vũ khí quan trọng của mình. Mọi thứ đều có thể. Tuy nhiên, tôi thực sự lo lắng khi ai đó nói chiến tranh với Trung Quốc là điều không thể tránh khỏi. Chiến tranh không phải là điều không thể tránh khỏi. Đó là một tình huống rất nguy hiểm mà chúng ta cần phải chuẩn bị. Nhưng tôi hoàn toàn tin tưởng rằng chúng ta có thể tránh được xung đột nếu chúng ta có cách tiếp cận đúng đắn. Tổng thống Biden tuần trước tuyên bố rằng Mỹ sẽ cùng với Đức và các quốc gia phương Tây khác trang bị xe tăng chiến đấu cho Ukraine khi nước này tiếp tục phản công chống lại Nga, một động thái mà Moscow coi là dính líu trực tiếp vào cuộc chiến. Ông Smith nhấn mạnh rằng viện trợ không có nghĩa là tham gia trực tiếp vào cuộc xung đột. Ông nói, chúng ta sẽ không để Mỹ hay NATO xung đột trực tiếp với Nga. Chúng ta sẽ cung cấp những chiếc xe tăng này cho Ukraine. Ukraine sẽ vận hành chúng. Xin nhắc lại, chúng ta không gây chiến với Nga. Thượng nghị sĩ Ted Cruz, đại diện cho bang Texas, hôm Chủ nhật 29 tháng 1, đã đề nghị FBI nên lục soát nhà và văn phòng mà ông Hunter Biden sử dụng để tìm kiếm bất kỳ tài liệu mật nào sau khi nhiều tài liệu được tìm thấy tại nhà của Tổng thống Biden ở Delaware và văn phòng ở Washington, D.C. Ông nói với báo chí, có thể anh ta để lại tài liệu mật ở bất kỳ nơi nào anh từng ở. Chúng tôi cũng biết rằng Hunter Biden đôi khi tuyên bố nơi ở của anh ấy cũng là nơi anh ấy làm việc.
Ông Hunter Biden đã từng khai báo ngôi nhà của gia đình ở Wilmington là nơi ở và làm việc, nhưng không rõ đã ở trong bao lâu. Sau khi các tài liệu của Tổng thống Biden trong thời gian làm Phó Tổng thống và Thượng nghị sĩ được tìm thấy trong các khám xét riêng tại 2 địa điểm, nghị sĩ Cruz nói thêm, bước tiếp theo sẽ là tìm kiếm kho tài liệu ở nhà riêng, sau đó tìm kiếm các nơi ở và làm việc của ông Hunter Biden. Tôi tin rằng điều quan trọng là FBI phải lục soát nhà, nơi ở và văn phòng của ông Hunter Biden để đảm bảo không có tài liệu mật ở đó. Chúng tôi cần xác định xem ai đã truy cập vào cái gì và khi nào. Chủ tịch Ủy ban Giám sát Hạ viện James Comer mới đây đã yêu cầu Nhà Trắng cung cấp nhật ký của khách đến nơi cư trú, nhưng chính quyền cho biết không có nhật ký nào như vậy tồn tại. Ông Hunter Biden là trọng tâm trong các kế hoạch của Đảng Cộng Hòa nhằm điều tra gia đình Tổng thống Biden về các giao dịch kinh doanh. Không có phát hiện hoặc kết luận nào về hành vi sai trái từ các nhà lập pháp hoặc chính quyền liên bang. Theo Washington Post, vào tháng 10 năm 2022, các nhà điều tra liên bang tin rằng họ đã thu thập đủ bằng chứng để buộc tội Hunter Biden về trốn thuế và làm sai lệch giấy tờ liên quan đến mua bán súng năm 2018, nhưng sự việc sau đó đã lắng xuống. Dẫu vậy, các đảng viên Cộng hòa vẫn tiếp tục đưa ra các cáo buộc trên truyền hình rằng Hunter Biden có liên quan đến các giao dịch kinh doanh đáng ngờ. Nghị sĩ Cruz vào Chủ nhật 29 tháng 1 nhắc lại báo cáo của FBI về một email năm 2014 mà ông Hunter Biden gửi cho đối tác kinh doanh, trong đó thảo luận về tình trạng bất ổn ở Ukraine, làm tăng suy luận tự nhiên rằng con trai Tổng thống có thể đã tiếp cận một số thông tin mật. Thời gian Hunter Biden làm việc tại công ty năng lượng Ukraine Burisma cũng là tâm điểm các cuộc điều tra của đảng viên Cộng hòa vừa qua. Các đảng viên Cộng hòa đã gọi chính quyền Biden là đạo đức giả, trong bối cảnh FBI phát hiện ra hơn 300 tài liệu mật tại dinh thự của cựu Tổng thống Trump vào năm ngoái. Các quan chức gần đây cũng công bố tài liệu mật được tìm thấy tại nhà của cựu Phó Tổng thống Mike Pence. Nghị sĩ Cruz nhấn mạnh vào Chủ nhật, ông có thể khẳng định chắc chắn rằng không có bất kỳ tài liệu mật nào tại nhà riêng của ông ấy. Thượng nghị sĩ này thừa nhận vẫn chưa rõ cấp độ phân loại nào được đính kèm với các tài liệu tìm thấy tại nhà của ông Biden. Ông cũng không rõ những tài liệu này có mối liên hệ nào với các giao dịch kinh doanh của gia đình ông Biden hay không, nhưng lưu ý rằng nếu có, sẽ làm tăng khả năng phải chịu trách nhiệm hình sự. Nghị sĩ Cruz cũng lặp lại lời kêu gọi công bố các tài liệu được lưu giữ tại bộ sưu tập đặc biệt của Đại học Delaware. Đây là các tài liệu do ông Biden gửi từ hồi còn làm thượng nghị sĩ và phó tổng thống. Cựu Phó Tổng thống Mike Pence mới đây cho biết ông chịu hoàn toàn trách nhiệm sau khi các tài liệu mật được tìm thấy tại nhà của ông ở bang Indiana. Trong bình luận công khai đầu tiên kể từ khi phát hiện ra vụ việc, ông Pence nói rằng mình không biết các tài liệu đang ở nơi cư trú, nhưng thừa nhận sự thiếu quan sát của bản thân không phải là một cái cớ. Ông nói, hãy để tôi chia sẻ rõ, những tài liệu mật đó lẽ ra không nên ở nhà riêng của tôi. Sai lầm đã được thực hiện và tôi chịu trách nhiệm hoàn toàn. Phát hiện được công bố bởi nhóm của ông Pence vào đầu tuần, đánh dấu vụ mới nhất trong chuỗi các giấy tờ nhạy cảm được phát hiện ở nhà của các quan chức hàng đầu hiện nay và trước đây của Hoa Kỳ. Bộ Tư pháp đã điều tra và phát hiện ra các tài liệu mật tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago của cựu Tổng thống Donald Trump và tại nhà của Tổng thống Joe Biden ở Delaware, cùng văn phòng cũ của ông ở Washington. Việc ông Pence khai nhận trách nhiệm với việc xử lý các tài liệu mật đánh dấu sự khác biệt so với phản ứng của cả ông Trump lẫn ông Biden. Ông Trump đã tố cáo việc khám xét Mar-a-Lago là một trong những vụ lạm quyền gây sốc nhất của bất kỳ chính quyền nào trong lịch sử Hoa Kỳ. Tổng thống Biden cho biết ông rất ngạc nhiên khi các tài liệu đã được tìm thấy, nhưng không hối tiếc về vụ việc. Việc phát hiện ra các tài liệu tại nhà của ông Pence diễn ra 5 tháng sau khi ông nói với hãng tin AP rằng ông không mang theo hồ sơ mật khi rời chức vụ phó tổng thống. Nhận xét trên rất đáng chú ý vào thời điểm đó, vì các đặc vụ FBI đã thu giữ thông tin mật và tuyệt mật từ khu đất của ông Trump ở Florida vào ngày 8 tháng 8 năm 2022. Trong khi điều tra các vi phạm tiềm ẩn khác, ông Trump tuyên bố rằng tài liệu do các đặc vụ thu giữ tất cả đều đã được giải mật. Ông Pence cho biết quyết định khám xét nhà của mình được đưa ra hết sức thận trọng sau khi tài liệu mật được tìm thấy tại văn phòng cũ và nhà riêng ở Delaware của ông Biden. Ông Pence cũng cho biết đã chỉ đạo luật sư của mình làm việc với cơ quan lưu trữ quốc gia, Bộ Tư pháp và Quốc hội, cam kết hợp tác đầy đủ trong bất kỳ cuộc điều tra nào. Cựu Phó Tổng thống nhấn mạnh, an ninh quốc gia phụ thuộc vào việc xử lý đúng các tài liệu mật, nhưng ông hy vọng mọi người nhận ra rằng ông đã hành động nhanh chóng để sửa chữa lỗi lầm. Ông nói, chúng tôi đã hành động dựa trên nguyên tắc chính trị và đặt lợi ích quốc gia lên hàng đầu. Ông Pence, người vẫn bị ông Trump xa lánh sau cuộc nổi dậy ngày 6 tháng 1 năm 2021 tại Điện Capitol, đang cân nhắc chạy đua vào Nhà Trắng năm 2024. Ông Biden cho biết ông dự định tái tranh cử vào năm 2024, mặc dù ông vẫn chưa chính thức bắt đầu chiến dịch của mình. Đề cập đến khả năng tranh cử vào Nhà Trắng,
Ông Pence nói đã suy nghĩ về những thách thức mà quốc gia phải đối mặt. Nhiều thành tích đã bị chính quyền Biden phá bỏ, như các vấn đề về nhập cư và nền kinh tế. Ông giải bày tiếp, chúng tôi đang cân nhắc kỹ lưỡng về những gì có thể diễn ra tiếp theo. Tôi sẽ tiếp tục đi khắp đất nước, tôi sẽ tiếp tục lắng nghe và suy ngẫm. Hạ nghị sĩ Ilhan Omar hôm Chủ nhật 29 tháng 1 cho biết, một số đảng viên Cộng hòa không muốn có người Hồi giáo trong Quốc hội khi trả lời câu hỏi về nỗ lực của Chủ tịch Kevin McCarthy nhằm loại bỏ bà ra khỏi Ủy ban Đối ngoại của Hạ viện. Bà nói tiếp, bà nhờ ông Donald Trump đến tiểu bang của tôi và nói, người Hồi giáo, người tị nạn Somali đang xâm nhập vào đất nước của chúng ta. Bạn nhớ dân biểu Marjorie Taylor Greene đến Quốc hội và nói, người Hồi giáo đang thâm nhập vào Quốc hội. Bạn nhớ nghị sĩ Lauren Boebert từng nói rằng, tôi là một kẻ khủng bố. Ông McCarthy đã làm gì? Ông ấy nói, tôi có vấn đề về Hồi giáo, vì vậy những người này có chứng sợ Hồi giáo. Họ không hài lòng với việc một người Hồi giáo có tiếng nói trong Ủy ban Đối ngoại Hạ viện. Thời gian qua, ông McCarthy đã nhắm mục tiêu vào nghị sĩ Omar, người Mỹ gốc Somali đầu tiên và là một trong hai phụ nữ Hồi giáo đầu tiên được bầu vào Quốc hội. Ông muốn loại bà ra khỏi Ủy ban Đối ngoại của Hạ viện. Ông cũng muốn loại nghị sĩ Eric Swalwell và Adam Schiff ra khỏi Ủy ban Tình báo Hạ viện. Việc loại bỏ bà Omar cần có một cuộc bỏ phiếu của toàn bộ Ủy ban, trong khi việc loại bỏ ông Swalwell và Schiff có thể được thực hiện bởi một mình ông McCarthy do các quy tắc riêng của Ủy ban Tình báo. Nghị sĩ Omar nói tiếp, nếu họ muốn tranh luận về sự khác biệt chính trị, và đó là điều mà tất cả chúng ta nên có cơ hội để làm, nhưng bôi nhọ ai đó và tính cách của họ, tình yêu của họ đối với đất nước và công việc mà họ làm trong Ủy ban là sai trái. Điều này có động cơ chính trị. Trong một số trường hợp, nó được thúc đẩy bởi thực tế là nhiều thành viên Cộng hòa không tin rằng một người Hồi giáo, một người tị nạn, một người châu Phi thậm chí không nên có mặt trong Quốc hội, chứ đừng nói đến việc có cơ hội phục vụ trong Ủy ban Đối ngoại. Nghị sĩ Omar từng bị buộc tội khi đưa ra bình luận bài Do Thái liên quan đến việc Mỹ ủng hộ Israel. Kể từ đó, bà đã xin lỗi về những nhận xét và nói vào Chủ nhật 29 tháng 1 rằng tôi có thể đã sử dụng những từ mà tôi không hiểu vào thời điểm đó là ủng hộ chủ nghĩa bài Do Thái. Thủ tướng Pháp hôm 29 tháng 1 đã cam kết kế hoạch tăng tuổi nghỉ hưu khi nhiều công đoàn chuẩn bị biểu tình rầm rộ và đình công nhằm chống lại. Việc tăng tuổi nghỉ hưu tối thiểu lên 64 từ 62 hiện tại là một phần trong gói cải cách do Tổng thống Emmanuel Macron thúc đẩy nhằm đảm bảo nguồn tài chính cho hệ thống lương hưu của Pháp trong tương lai. Sau khi các cuộc biểu tình của công đoàn đã khiến hơn 1 triệu người xuống đường trên khắp nước Pháp vào ngày 19 tháng 1, chính phủ đã báo hiệu rằng vẫn còn không gian cho một số cuộc đàm phán. Chúng bao gồm các ưu đãi đặc biệt dành cho người bắt đầu làm việc từ khi còn rất trẻ và các điều khoản dành cho người bà mẹ phải tạm dừng sự nghiệp để chăm sóc con cái. Thủ tướng Elizabeth Borne cho biết vào hôm Chủ nhật rằng giới hạn tuổi 64 là hợp lý, trong khi các công đoàn hoan nghênh sự sẵn sàng đàm phán của chính phủ. Họ nói rằng quy tắc 64 tuổi nghỉ hưu nên được thường xuyên xem xét lại. Gọi cuộc cải cách là không công bằng. 8 công đoàn lớn của Pháp, trong một sự đoàn kết hiếm hoi, cho biết họ hy vọng sẽ huy động quy mô lớn hơn nữa vào ngày biểu tình tiếp theo so với các cuộc biểu tình vào ngày 19 tháng Giêng. Vào dịp đó, chính phủ đưa ra con số 1,1 triệu người xuống đường. Các công đoàn cho biết có hơn 2 triệu người. Các công đoàn và chính phủ đều coi cuộc biểu tình lớn tiếp theo là một phép thử lớn. Khoảng 200 cuộc biểu tình đã được lên kế hoạch trên toàn quốc, với một cuộc tuần hành lớn được lên kế hoạch ở Paris. Đỉnh điểm là cuộc biểu tình bên ngoài Quốc hội, nơi các ủy ban bắt đầu xem xét dự thảo vào thứ Hai ngày 30 tháng 1. Các đồng minh của Tổng thống Macron không chiếm đa số tuyệt đối trong Quốc hội sẽ cần phiếu bầu từ những người bảo thủ để kế hoạch cải cách lương hưu được thông qua. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.